tay sọc kia nè. Nó nhớ được nhật cơm. Nhật cơm. Cái tôi nhật cơm nè. Cái tôi nhật cơm. Cái mại tôi nhật cơm nè. Tập ra khâu mùi theo tục khăn lên. Mặc đây bông phao nè. Bông phao bén này, ngắn thế này. Em
Rồi. Ngắm bông, ngắm bông. Ngắm bông. Rồi nè. Mũi chết mắt, mũi Chung chết. nè. Tôi nhìn tôi nhầm. Thế tôi nhìn tôi. Nhầm nhầm. Nhầm nhã. Nhìn xem. Nhanh. Khô tập bán ở mùi chương chuột. Nhanh nhìn xem. Chà, không khô.